á. Lâu lần trước thì đặng nó đũa cái tay nha. Dạo này nó biểu mình là bây giờ mơ tôi đũa để bắt thà nó có Wow. không Ủa, những có con quá quá. cái miếng bọt đen nó hồi nãy nó trâu chưa, còn tôi mơ thấy nó trâu chỗ đó. Rồi đâu? Chỗ đó tôi nó để hỏi thứ mẹ của công trình nó bình vậy ăn cáp như mày chứ. Đó, nó bọn này nó cái nó bắt lái kìa, bắt che thẻ nha, bắt lái với mình lấy che cái thẻ chứ còn Mấy cái này có khổ bị mưa đó. Chụp này nó không có thẻ che nó liền cái nó mót nén là không đám ra mà. Thấy không, cái sợi. sẽ ủi con. À, đúng rồi, nhầm. Mà ủi đó. Nhằm sao ủi kìa. Ủa nhằm sao luôn. Đi bay. Ngày nào không đi học nữa mày? Đó, chiều đi học. Tụi nó học gì đó hả? Buổi sáng học nói gì? Học tới mấy rồi? Dạ hả nó coi. Qua rồi hả? Ê, đừng có kiến. Ồ, nó đại đó. Trong trong. Ui, trong trong. Nước rồi. Ồ, nó ủi tới này. Ồ. Ồ. Cái tiếng này ở ngon nghe léo. Ui, chia trong. Đó, đằng sau có xe lưu chuẩn bị tới rồi kìa. Đó. Wow. Ủi tới mình luôn kìa. Wow. Có kìa Hiên. Bà bên nó cái phòng kia thôi. Cái này không có cái này. Bây giờ cái này luôn rồi. Anh chưa nói thì nhảy nhảy qua bà đâu ấy. À, cục đó đâu rồi? Thì lúc xuống rồi. À, cái cục đó. Cái cục đó nó bị lắp mất rồi. Cục đó to như vậy nè. Cái cục đó to vậy bị lắp mất rồi.
đủ cô hơn nhà ngoại rồi. Đâu đâu, chưa có còn nhỏ đâu. Cô hơn cái này nhé. Chuẩn bị nó ủi nữa nó. Ủi. Wow. Xem mẹ ui. Xong rồi nè. Bị nó ủi tới nè. Wow. Siêu sức mạnh chứ. À, con đó kìa. Thế bị tăng tăng luôn rồi. Ở trong mấy cái bịch nhỏ đó kìa kìa, của căn đó kìa đó. Đâu, đó này là chở chỗ khó tới đó còn đó thì nó to đùng mới Không, là người ta đặt đĩa xong. phải. Rồi, chuẩn bị nhường chỗ cho xe lưu lên hả? Vẫn còn ủi lên tiếp mới chưa cho xe lưu lên. Đó, ủi ngay chỗ con chó luôn kìa. Có sầu ở chậm nè. Hè cái xe luôn, đằng sau là có xe lưu luôn, nghe bố ê. Trước là xe mất ủi. Sao luôn đó cái em chắc sao rồi. Ừ. Ủi nữa không? Ủi nổi nữa không? Xe máy đồ đang làm việc kìa. Đó. Vũ em lên chạy mấy tuổi kìa. Bù. Ủi. Lỗ. Không. Hello. Wow. Wow, gần mình chưa? Ê, ê. Đá đó. Nhắc người mẹ đi. Cô. Ồ, đằng sau đó là có xe lưu kìa. Xe lưu đang tới kìa. Rồi. Nó âm luôn nè. Ui. Nó chưa rồi.
coi đây nó ủi tới mình nè. Con có đến nơi không chứ nơi chị muốn. Ừ. À, à. Wow, rất đó luôn. Chim này hát liêu rồi. Chắc con gái tới mình nhỉ? Đố xác còn ủi nữa không? Rồi, xin ủi. Xin nó sẽ ủi tiếp. Chuẩn bị này nó lên lần nữa nè. Ủi, ê. Đó, hai xe đang đi lên nó lấy chưa?